Xin chào các bạn. Tuần trước, thượng đỉnh G20 mới kết thúc. Trước khi G20 khai mạc vào ngày thứ hai tuần trước, tất cả mọi người đều rất quan tâm sự gặp mặt của ông Biden, Tổng thống Mỹ và ông Tập Cận Bình, Chủ tịch nước của Trung Quốc. Kết quả là khi họ gặp mặt, hình như không có không khí căng thẳng hay ông vui vẻ bắt tay. Khi đó mình cũng rất quan tâm truyền thông Trung Quốc sẽ nói gì về sự gặp mặt này. Và sau đó có xảy ra một chuyện rất bất ngờ. Mình phát hiện chính phủ Trung Quốc không cho người dân Trung Quốc nhìn thấy hai ông vui vẻ bắt tay. Thứ hai tuần trước là ngày 14, Biden và Tập Cận Bình chính là gặp mặt vào ngày đó. Vào ngày đó, mình đặc biệt đi tra Baidu, không phải là tra Google. Tại vì người dân Trung Quốc không thể lên Google, họ chỉ có thể dùng Baidu khi muốn tra tài liệu. Các bạn thấy trên Baidu, vào thứ hai tuần trước, thông tin mà tờ tìm kiếm nóng nhất là nguyên thủ Trung và Mỹ gặp mặt ở tàu Paris. Tàu Paris chính là địa điểm tổ chức G20. Sau đó, mình bấm vào thông tin này. Ok, có video. Nhưng không phải là hai ông vui vẻ bắt tay, mà là nhóm đại biểu của Trung Quốc và Mỹ đã bắt đầu đối thoại rồi. Sau đó mình muốn tra hình ảnh của hai ông bắt tay. Ok, các bạn thấy Baidu không có hiển thị nói rằng xin lỗi, không có tìm thấy bức tranh về nguyên thủ Trung và Mỹ gặp mặt ở tàu Paris. Đợi một chút. Thông tin nguyên thủ Trung và Mỹ gặp mặt ở tàu Paris là xếp hạng số 1 trên bảng tìm kiếm nóng nhất, nhưng không thể tìm thấy bức tranh về thông tin này. Baidu thật sự là một công cụ tìm kiếm rất kỳ diệu. Ok, không sao, mình tra Biden và Tập Cận Bình. Kết quả là xin lỗi, không có tìm thấy bức tranh về Biden và Tập Cận Bình. Wow, rất kỳ diệu. Chính phủ Trung Quốc không cho người dân nhìn thấy bức tranh của Biden và Tập Cận Bình cùng nhau xuất hiện. Đó là tình hình trên thế giới mạng của người dân Trung Quốc. Còn trên thế giới mạng của toàn thế giới, tức là trên Google, video và hình ảnh là Biden và Tập Cận Bình vui vẻ bắt tay là lây lan khắp nơi. Nhưng mà bây giờ trên mạng Trung Quốc người ta đã có thể nhìn thấy hình ảnh này rồi. Chỉ là vào thứ hai tuần trước, ngày của hình ảnh này đã được chụp, người Trung Quốc không thể nhìn thấy. Tại sao chính phủ Trung Quốc cấm người dân nhìn thấy hình ảnh này? Tại vì đối thoại của Biden và Tập Cận Bình trong lần này là một biểu diễn. Biểu diễn cái gì? Biểu diễn ông Tập Cận Bình trở thành thiên tử chân chính của Tân Trung Quốc, sẽ mang lại cuộc phụ hân Trung Hoa dân tộc trong thế kỷ mới. Nếu sau đó trong đối thoại với Tổng thống Biden, Tổng thống Biden có phát ngôn là sẽ đồng hành hình tượng thiên tử của Tập Cận Bình, ví dụ cảnh cáo Trung Quốc từng thay thế tình hình về Đài Loan, hay là phê bình vấn đề nhân quyền của Trung Quốc, vân vân, thì hình ảnh của hai ông vui vẻ bắt tay sẽ trở thành một trò cười, sẽ tổn hại uy tín của ông Tập Cận Bình, làm ông Tập Cận Bình mất mặt. Cho nên trước khi xác định Tổng thống Biden sẽ nói gì trong đối thoại, chính phủ Trung Quốc không dám để người dân nhìn thấy hai ông vui vẻ bắt tay. Kết quả là Tổng thống Biden không có nói gì đặc biệt, chỉ là nhấn mạnh rằng sự cạnh tranh Mỹ Trung không nên biến thành xung đột, và hai bên đều nên phụ trách nhiệm và đảm bảo có thể đối thoại với nhau. Lập trường này không có gì đặc biệt. Vào ngày 20 tháng 5, Bộ trưởng Ngoại giao nước Mỹ, ông Blinken đã có tóm lại chính sách đối Trung là chúng tôi sẽ cạnh tranh với sự tự tin, chúng tôi sẽ hợp tác ở nơi mà chúng tôi có thể, chúng tôi sẽ thử thách ở nơi mà chúng tôi cần phải, chúng tôi không thấy có xung đột. Phát ngôn của Tổng thống Biden trong lần đối thoại này không có chỉ là vượt qua câu tóm lại ở trên, cũng có một điều rất thú vị là các bạn thấy cái này là toàn video của Biden và Tập Cận Bình gặp mặt trong thượng đỉnh G20. Ok, đa số truyền thông đều là trực tiếp lấy toàn video này. Đầu tiên là Tập Cận Bình đứng và chờ Biden, sau đó Biden đi vào, cuối cùng vui vẻ bắt tay, Biden thậm chí có vỗ lưng của Tập Cận Bình. Ok, nhưng trong truyền thông Trung Quốc, video này có edit, mình cũng có đi tra Baidu vào thứ 3 tuần trước, sau một ngày hai ông gặp mặt. Chính phủ Trung Quốc đã xác định Biden không có nói gì sẽ đồng hành hình tượng Tập Cận Bình rồi. Cái này là phiên bản đã được edit trong truyền thông Trung Quốc. Đầu tiên, có đoạn là Biden có chạy một chút. Thứ hai, không có đoạn là Tập Cận Bình đứng và chờ Biden. Tại sao? Tại vì trong phiên bản bình thường, hai ông trông như là bình đẳng với nhau. Còn trong phiên bản Trung Quốc, Biden trông như thấp hơn Tập Cận Bình một chút. Có chạy đi gặp mặt với Tập Cận Bình, hình như một nhân viên sở ti muộn, cho nên chạy một chút đi gặp sếp. Đó là một biện pháp để thỏa mãn cảm giác tự hào của người Trung Quốc. Ông Tập Cận Bình là thiên tử của Trung Quốc. Ngày xưa,
每国家送官đều phải chịu cúng cho thiên tử Trung Hoa. Bây giờ Tổng thống nước Mỹ cũng sợ ông Tập Cận Bình. Ông Tập Cận Bình thật là tân hoàng đế, tân thiên tử của tân Trung Quốc. Các bạn thấy chưa? Đó là thế giới quan của đa số người Trung Quốc. Mình có dám nói rằng đối với đa số người Trung Quốc, họ thật ra không có quan niệm quốc gia hiện tại. Họ luôn luôn đi theo tư duy của vương triều truyền thống khi nhìn vào thế giới. Cho nên mình luôn luôn nói đùa rằng người Trung Quốc là nhân loại tiên hiện tại. Các bạn thấy trong thông tin Trung Quốc có nhấn mạnh rằng Trung Quốc và Mỹ nên cùng nhau xây dựng cộng đồng trong văn minh nhân loại. Mình đoán nếu phiên dịch câu này thành tiếng Anh người phương Tây rất có khả năng sẽ nghĩ rằng người Trung Quốc bị điên rồi. Cái mà gọi là cộng đồng trong văn minh nhân loại. Mỗi khi mình nghe thấy câu này mình cũng muốn cười. Nếu Trung Quốc không có phát động chiến tranh hạt nhân đã là cống hiến lớn nhất cho cộng đồng nhân loại rồi. Thật ra đến khi bây giờ người Trung Quốc vẫn còn một tư duy là thấy quốc gia mình là một đế quốc, cho nên mới có nói là cộng đồng trong văn minh nhân loại. Hy vọng mình vẫn giống như đế quốc Nho giáo ngày xưa có thể xuất khẩu tơ tận ảnh hưởng thế giới, cho nên cũng cùng một cảm giác là thấy những nước láng giềng từng có bị văn minh Nho giáo ảnh hưởng đều nên cảm ơn hay ủng hộ sự nổi lên của Trung Quốc. Mình thật sự cảm thấy kỳ lạ nhìn vào lịch sử trong khi bắt đầu. Ý thức hệ của Đảng Cộng sản Trung Quốc chính là kêu gọi phản đối Nho giáo của Trung Quốc. 100 năm trước, khi người Trung Quốc triển khai vận động Tân văn hóa, chính là kêu gọi truyền thống Trung Quốc là đại diện của sự lạc hậu và sự dã man. Đối với mình, khi người Trung Quốc chấp mặt với người dân của các nước láng giềng, họ nên cảm thấy xin lỗi và xấu hổ mấy đồng hơn, tại vì từng có xuất khẩu Nho giáo một tư tưởng lạc hậu và hù lậu cho người ta, ngăn cản người ta hiện đại hóa. Dù sao, bây giờ ta không có tầng lớp sĩ phu rồi, Nho giáo ta không có tồn tại nữa. Nếu người Trung Quốc vẫn kiên trì mình là một văn minh Nho giáo, mình thật sự hy vọng họ có thể nhìn vào lịch sử. Ngày xưa, điều mà Nho giáo coi trọng nhất là giá trị gia đình, khuyến khích người ta sinh con. Trung Quốc từng có chính sách một con hoàn toàn vi phạm giáo lý của Nho giáo. Nếu Khổng Tử sống lại và nhìn vào Trung Quốc bây giờ, chắc chắn sẽ bất su đến ổi máu. Thế người Trung Quốc muốn làm văn minh gì? Muốn xuất khẩu tơ tần gì? Nói đến đây có lẽ sẽ có một số người phương Tây có tư duy lãnh chiến. Một điều mà các lãnh đạo Trung Quốc thường nói khi phản bác thế lực phương Tây. Những người phương Tây nhận định Trung Quốc là một quốc gia cộng sản. Cho nên giống như Liên Xô ngày xưa muốn xuất khẩu tư tưởng cộng sản, xuất khẩu cách mạng cộng sản đến nước ngoài, lập tổ chính quyền tư bản của phương Tây. Theo mình nhận định như vậy cũng sai sự thật. Trung Quốc không có ý định muốn xuất khẩu cách mạng cộng sản. Tại vì Trung Quốc hoàn toàn không quan tâm thành phần giai cấp của chính phủ của các nước là như thế nào. Họ chỉ quan tâm một điều là những chính phủ nước ngoài dễ bị hối lộ hay không. Dễ hối lộ thì dễ hợp tác, khó hối lộ thì khó hợp tác. Chỉ là vậy thôi. Nói chuẩn hơn, nếu Trung Quốc có xuất khẩu tơ tần gì thì chắc chắn là không phải xuất khẩu cách mạng cộng sản, mà là văn hóa tham nhũng. Cựu thủ tướng của Malaysia Najib chính là ông này triển khai nhiều dự án hợp tác với Trung Quốc. Bây giờ đã bị tuyên bố có tội tham nhũng rồi, đang trong tù rồi, là thủ tướng đi tù đầu tiên của Malaysia. Thế người Trung Quốc thiếu quan niệm quốc gia hiện đại, thiên về thấy Trung Quốc là một văn minh Nho giáo, nhưng trên thực tế là không tuân theo giáo lý của Nho giáo, cũng không có ý định xuất khẩu cách mạng cộng sản. Thế người Trung Quốc muốn gì? Muốn có hoàng đế. Người Trung Quốc là một dân tộc, nếu không có hoàng đế thì sẽ cảm thấy khó chịu. Và đó cũng không chỉ là một quan niệm truyền thống thôi, mà là có liên quan đến cốt cách, cấu tạo của lịch sử Trung Quốc. Thế chi tiết là như thế nào? Mình sẽ nói về trong video hội viên. Hy vọng có thể gặp bạn trong video hội viên. Cảm ơn.